Rồi, hello anh em nha. Lại là em đây. Hôm nay em lên vài cây Zippo nha. Rồi, mời cả nhà cùng xem. Rồi, cây đầu tiên là cây Z1 nha anh em. Mã của lô này là 22 tháng 2 ha. Rồi, cây Z1, cây đầu tiên là cây Slim ha. Cái này tổng thể còn đẹp nha anh em. Còn lớp keo ha. Đẹp. Đây, cái lớp keo bảo vệ của nó vẫn còn ha anh em. Cái này kiểu sờ lướt rồi. Cây nền thức đẹp, cứng cáp ha. Hàng nó sẽ nguyên zin, sao em sẽ để vậy nha anh em. Còn ví dụ như anh em muốn mua, anh em muốn em chỉnh lề nè, vệ sinh lại cho nó sạch sẽ ha, thì cứ báo em ha. Còn em thì em sẽ để nguyên zin như thế này ha. Rồi, bánh bén nha anh em. Rồi, ruột. Rồi. Cái này 6 là mã ruột, 6 là mã trùng luôn nha anh em. Rồi, cây đầu tiên tổng thể slim đẹp, còn keo bảo quản ha. Mã Z1 320k. Rồi tiếp theo mã Z2 nha anh em. Mã Z2 là cây đời số, cái này đời số 02 nha. Cái này là đít lồi, dòng là dòng xuất Nhật vậy anh em, xuất cho thị trường Nhật. Rồi khắc ăn mòn ha, chủ đề Zippo, chrome phay xước hai mặt, tổng thể đẹp. Coi ruột, rồi ruột trùng luôn nha anh em. Ruột trùng còn đẹp. Bánh bén nha anh em. Cái này tổng thể đẹp. Anh em xem kỹ nha. Rồi mã Z2, cái này 430 anh em, 430 nha. Cây Z3 ha, lại là một cây chủ đề Zippo ha, khắc ăn mòn luôn nha anh em. Cây này cũng còn lớp keo bảo vệ ở ngoài nha anh em. Này tổng thể đẹp, cũng đít lồi xuất Nhật ha. Bánh bén, ruột 03 trùng, cái này trùng tháng trùng năm luôn nha anh em nha. Rồi, anh em xem kỹ nha. Chủ đề Zippo khắc ăn mòn nha. Rồi mã Z3 450 nha anh em. Rồi mã Z4, mã Z4, cây này mạ bạc nha, lắc cây bạc, khắc ăn mòn nha anh em. Đây khắc ăn mòn. Tổng thể cây này có dăm nhẹ. Cây này 400. Đây, để mình quay cho anh em coi rồi mình sửa giá lại. Bánh bén nha anh em. 04 trùng vậy anh em. Cây này trùng tháng trùng năm luôn ha. Hôm nay trùng tháng trùng năm ha. Cái này có dăm nhẹ nha anh em. Màu thuốc bao đẹp, bao thơm.
Này 420 nha anh em nha. Mã Z4. Rồi mã Z5. Dòng HP nha. Chrome bóng. Chủ đề Zippo Car nha nè. C. Này có dăm li ti nha nè. Này để lộn nội địa Mỹ nha. Hay là xuất cho thị trường chung. Bánh bán nha nè. Rồi 03 trùng 5 nha nè. Rồi, cái này 450 nha nè. Sự giá. Rồi, 450 nha em, cho Z5. Cái tiếp theo Z6 chim Mỹ. Khắc ăn mòn luôn nha anh em nha. Chim Mỹ, lá cờ Mỹ, chủ đề Zippo ha. HP Chrome nha anh em. Cái này tổng thể đẹp. Không 5 trùng nha anh em. Cái này 490 nha nè. Rồi cây tiếp theo là cây rép nha nè. Này mã sapphire, cái lớp sapphire nó bị xước nha nè. Tổng thể này nó cũng còn đẹp. Này đời 01 nha em. Này batch number. Này, bánh xe sở chỉ nha nè. Nguồn đốt của nó thì 14 lỗ thôi nha. Rụt 01 trùng nha. Bánh xe sở chỉ 14 lỗ. Rồi cây rép mã số Z7 668 nha anh em. 668k. Rồi mã Z8 nha anh em. Mã Z8 này khắc ăn mòn chủ đề Zippo luôn nha anh em. Tổng thể thì cái này cứng cáp đó. Cái này cốt lề thì nó hơi lỏng. Em chưa sửa gì hết trơn. Anh em muốn chỉnh thì em sẽ chỉnh lại cho nó cứng cáp cho anh em dùng ha. Rồi 13 la mã trùng nha anh em. Cái này có dăm trên đỉnh nha. Rồi mã Z8 700 nha anh, 700. Rồi mã Z9 nha anh em. Cái này là cây bạc nha anh em. Chủ đề chim Mỹ, gấp lá cờ Mỹ ha. Này bản giới hạn limited nha. Số cũng đẹp luôn, 0086. Này như là đã bước vào thiên niên kỷ mới nè. Anh em xem kỹ giúp em nha.
lắc kê bạc, lớp lắc kê bạc nó có profile nha. Này một kép nha, 2016 là mã. Thằng này thì nó sử dụng ruột 15 la mã, lệch 1 năm cho phép của nhà sản xuất nha anh em nha. Này lệch 1 năm cho phép của nhà sản xuất ha. Rồi 790 cho một cây phiên bản giới hạn nha. Đời 2016 là mã một kép nha anh em nha. Z9 790. Rồi cây Z10 là cây tàu chiến anh em ha. Cây này chrome face xước hai mặt anh em ha. Rồi chủ đề là US Skywison nha. CVN 70 tàu sân bay này, anh em có thể tra thêm trên Google. Này có dăm trên đỉnh nắp nha anh em, dăm rất là nhẹ, nói chung cũng khó thấy. Hai mặt đẹp ha, đẹp hơn. Đời 01 đáy lồi xuất nhật ha anh em. Cái này chưa vệ sinh luôn nha anh em. Bánh bén nha. Rồi đời 01 nha anh em, trùng ha. Cái chủ đề này khắc ăn mòn đổ sơn nha anh em. Này zin hãng nha. Này 720 thôi nè. Rồi Z10 720 nha anh em nha. Rồi cây cuối cùng. Mã 11 để nè. Rồi chủ đề school đầu lâu anh em ha. Đời 01 lắc cây bạc, đầy đủ hộp sổ, đầy đủ hộp sổ luôn nha anh em. Dòng này xuất nhật, có giấy tờ, bóc giấy tờ Nhật luôn nha. Cái này tổng thể đẹp, không cắn mốt nha anh em. Emblem zin hãng luôn nha. Khắc ăn mòn hoa văn nha nè. Chủ đề school. Không 3 trùng 5 nha anh em nha. Rồi, cái này giao lưu với anh em ngàn mốt nha anh em. Full sổ nha anh em, full hộp sổ. Rồi mã 11 ngàn mốt nha anh em nha. Đây, nó full hộp sổ. Cây khá đẹp. Cái này khá hiếm gặp ở thị trường này. Rồi, cảm ơn anh em đã theo dõi nha. Nhớ đăng ký kênh của em để cập nhật những cái video mới. Nhớ bấm chuông thông báo nha, để khi up video lên thì mọi người lựa được cái cây ưng ý nhanh gọn nha. Rồi, cảm ơn mọi người đã theo dõi nha. Rồi, cảm ơn nè.